Alo, alo, chào mọi người, mình là Cốc đó ha. Rất vui khi các bạn đã quay trở lại với Chân Lết Channel. Và trong video lần này á, mình sẽ tập trung nói về cái chia co pull ha. Tại sao mà mấy bữa nay nó cứ bị đau liên tục nè, rồi tới bữa nay là không có vô được nữa ha. Đó, rồi tại sao mà ví dụ như là bạn vô cái đó nó công bố là chỉ thu phí 2% thôi, nhưng mà nhiều bạn vô thấy là cái thu nhập từ cái chia co pull á không bằng H pull nữa. Đó, cái video lần này mình sẽ giải thích cho bạn hiểu tại sao rồi không có dài dòng nữa, đi vô nội dung chính ha. Nhưng mà intro xíu đi. Rồi, trước khi vào nội dung chính á thì mình khoe này xíu ha, là cách đây 4-5 ngày á mình có một cái bài viết với lại làm cái video á giới thiệu về chia co pull. Và nếu mà bạn nào search trên Google á chữ chia co hoặc là ví dụ như là chữ co pull á thì sẽ thấy cái bài viết của mình nó nằm ngay trên đầu luôn ha. Nè, thấy không? Bài viết nằm ngay trên đầu luôn nè, video cũng nằm ngay trên đầu nè, thấy không? Ở khu vực Việt Nam ha thì kết quả nó sẽ như vậy, còn những khu vực khác có thể kết quả nó sẽ có chút xíu khác ha. Đó rồi, mình đã có 5 ngày trải nghiệm với thằng chia co pull này nè. Thật sự thì mình khá là hài lòng luôn á, mình khá là hài lòng với cái dịch vụ đó ha. Ban đầu á mình có chút nghi ngờ cái thằng này nè, nói chung nó có những cái nó bất thường, ví dụ như là nó thay đổi cái địa chỉ ví lúc mà bạn bật cái tool á, nó thay đổi địa chỉ ví, nhưng mà sau khi bạn tắt cái tool đi nó không có trở lại cái ví cũ của bạn á. Thì ở những cái bản cập nhật sau á nó đã khắc phục cái này rồi, và trên cái Discord đó nói chung nó cũng rất là lắng nghe những cái gợi ý, những cái yêu cầu của người dùng ha, và nó trả lời rất là nhanh và minh bạch, rất là nhiều thông tin luôn. Nói chung là mình khá là hài lòng cái thằng này ha. Ban đầu thì thật sự là mình cũng có không có chút niềm tin, cũng hơi nghi ngờ, nhưng mà thời gian mình dùng á, trải nghiệm gần 1 tuần á, mình dần dần tin tưởng này, thấy thằng này cái chia co pull này nè, cái đội ngũ của họ làm việc rất là ổn luôn. Rồi cái cách họ sắp xếp cái bên Discord á rất là khoa học luôn ha. Rồi có thêm cái mà đưa cái giá của XCH ở đây nữa, đó rất là tiện. Đó, còn cái chuyện mà mấy ngày hôm nay á cái server họ đang bị đau á, đó thì họ trên đây họ cũng đang thông báo luôn nè, thông báo cụ thể luôn ha. Hoặc là trên cái trang chủ của họ nè, đây họ thông báo cụ thể là đang về cái vấn đề bảo trì á. Tại sao họ lại phải bảo trì? Có hai cái lý do chính ha. Thứ nhất là do cái gọi là fake plotting. Tức là sao? Tức là có nhiều người á, người ta ăn gian các bạn ha. Ví dụ như là cái cách tính điểm á, họ ăn gian cái cách tính điểm á. Ví dụ như là cái cách tính điểm của chia plot á, chia co plot nè, chia co pull đó, là một cái plot mà size 32 thì được 1 điểm trong vòng 1 phút ha. Thì có người ta tìm ra cái lỗ hổng và họ ăn gian họ chỉnh sau đó, mà ví dụ như là một cái plot K32 thì họ được tới 2 điểm hoặc là 3 điểm trong 1 phút đó. Hoặc là ví dụ như là họ chỉ có một plot thôi mà họ ăn gian, sau đó họ fake cái plot thành gấp đôi hoặc là gấp 3 đó. Rồi họ ăn gian kiểu như là cái plot đó là cái size 32 mà họ fake thành size 33, 34 đó. Họ ăn gian như vậy dẫn tới cái số điểm để mà chia ra để mà trả thưởng á, họ được nhiều hơn, và dẫn tới những cái người mà farmer chân chính á, cái lợi nhuận họ được ít hơn cái họ mong đợi luôn, thấy không? Đó là tại sao mà mấy ngày gần đây á các bạn sẽ thấy là cái lợi nhuận của cái thằng mà chia co pull này nè nó thấp hơn cả H pull nữa các bạn ha. Mình tham gia vào cái thằng chia co pull này nè cách đây 5 ngày. Lúc đó là nó chưa có còn nhiều đâu, khoảng 5.000 người à. Đó, thì cái ngày đầu tiên á mình vào á, mình thấy thu nhập từ cái thằng pull này nè nó khá hơn cái thằng H pull rất là nhiều luôn, cũng phải gần gấp rưỡi các bạn. Cái qua ngày hôm sau tự nhiên bắt đầu từ cái ngày đó là cái số lượng người tham gia tăng lên rất là nhiều luôn ha. Và bắt đầu từ ngày đó luôn là mình thấy cái thu nhập của mình nó giảm, là không có bằng bên H pull nữa các bạn ha. Đó là nghĩa là sao? Nghĩa là có một vài người họ đã ăn gian cái chuyện mà cách tính điểm mà plot đó, dẫn tới chuyện mà những người dùng, những cái farmer chân chính á bị giảm lợi nhuận đó ha. Thì
một trong những lý do mà họ bảo trì á là họ đang tìm cách để mà sửa cái lỗ hổng đó ha. Họ đang tìm cách để mà fix cái chuyện mà những đứa mà nó ăn gian á ha. Và lý do thứ hai nữa là bên họ dạo này bị DDoS rất là nhiều. DDoS là sao thì bạn search Google đấy ha. Đó là lâu lâu bạn thấy là cái web của họ bị treo, bị đứng không có load được, bị lỗi 502 hay là lỗi này nọ, rồi bạn thấy nó trỏ qua cái Cloudflare này nọ. Đó thì đó là lỗi là do, nói chung là cái đối thủ cạnh tranh á họ DDoS cái trang của họ. Đó, nói chung là cạnh tranh họ ghen ăn tức ở nên họ tìm cách phá. Đó là hai cái nguyên nhân chính dẫn tới mấy bữa nay họ đang bảo trì ha. Và bên Discord này họ vừa mới gửi cái thông báo này là cái ông admin này mấy bữa nay ông phải thức trắng đêm á đó để mà đang tìm cách giải quyết các bạn ha. Nè nó nói nè, we didn't sleep in the last few days, thậm chí là tôi ngủ được có 2 tiếng thôi đó, còn thằng Sanchez thì nó không ngủ luôn đó, để mà đang tìm cách sửa để mà có thể sửa cái lỗi này sớm các bạn. Đó thì khi nào mà có họ sửa xong á họ sẽ thông báo trên cái Discord này ha, và thông báo trên cái website của họ luôn. Thì sửa xong á thì họ sẽ có ra cái bản cập nhật mới ha, bạn tải về thì cái bản cập nhật đó nó sẽ sửa những cái lỗi đó ha, và những cái bản cũ thì không có dùng được nữa, bạn phải buộc phải nâng cấp lên ha. Nói chung bên này mình rất là hài lòng với lại cái dịch vụ bên đây, họ lắng nghe rất là được ha. Như là cái lỗi của mình báo là cái chuyện mà tắt cái tool đi á, tắt cái tool của Chico đi á, rồi tắt cái tool đi mà cái địa chỉ ví nó không có quay lại như cũ, thì ở những cái bản cập nhật sau á họ đã fix rồi, và những cái yêu cầu, những cái thắc mắc của mình á họ giải đáp rất là nhanh các bạn ha. Đó thì mình nói chung là có thể bạn hỏi là cái này có scam không, có lừa đảo không, thì theo cảm nhận cá nhân của mình, thằng này nó làm ăn ngon lành, nó làm bài bản, chỉ là đối thủ cạnh tranh á và những cái người chơi khác á họ cố tình học phá, dẫn tới cái việc mà server bị down này, rồi cái thu nhập của bạn giảm này. Đó thì tới thời điểm hiện tại á mình thấy là cái thằng Chico Pool này ngon hơn cái thằng Hackpool rất là nhiều. Khi mà nó sửa xong cái lỗi này á thì cái thu nhập của bạn sẽ ổn định trở lại ha. Đó thì đó là những cái chia sẻ của mình về cái thằng mà Chico Pool, cái tình hình của nó mấy bữa nay. Đó, khi nào mà có thì các bạn cứ vô website hoặc là các bạn vô cái Discord của họ sẽ có thông báo ha. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã xem video ha. Nếu mà thấy video này có ích á thì nhớ like, share và subscribe ủng hộ cho channel. Và nếu mà các bạn có ý kiến, có cái thắc mắc hay là có cái nào mà ý kiến khác á, nhớ để lại comment bên dưới ha. Hoặc là bạn muốn mình làm video về chủ đề gì á thì cũng nhớ để lại comment luôn ha. Mình sẽ, nếu mà thấy có nhiều cái yêu cầu về cái chủ đề đó, mình sẽ ưu tiên làm nó trước ha. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye bye and good luck.